không tao mua lên cho mày ăn. Và cuối cùng đem lên một nải chuối xanh và một ly trà sữa đặt lên giường em, tưởng đâu chùa em chứ. Chồng mà cứ mê thể thao quá, nó giống cũng ngang ngang với cái việc mà chồng mê một cái tệ nạn xã hội ấy. Bóng đá của anh là một tuần nó chỉ có 2 buổi, trong khi là ngày nào anh cũng ở bên em rồi. Anh đâu biết là em thèm anh đến mức độ như thế đâu. Vô cùng ở dơ. Có một cái quần lót rồi lớp 8 bây giờ khó bao giờ chịu dục đi. Vẫn xài tới bây giờ, đừng nói là cái kỷ niệm gì ở đây. Chỉ được cái nó nhiều thôi. Tắm hay không, tắm không. Trời ơi, lấy tóc không nghĩ luôn. Mày có tắm hay không? Có bữa là chữ giờ này, xong người ta bóc phốt, người ta chửi là sao thằng chồng của con Thanh Trần nó viết sai chính tả hoài, bây giờ vẫn viết sai là sao? Và sau đây đến nhà này chết. Bàn chải đánh răng của hai vợ chồng bạn màu gì? Ôi rồi ôi. Cái này nói chồng vậy giờ cũng không biết nữa. Tại vì cái cây của mình nó nhiều màu quá phải không? Dạ đúng rồi. Mà mỗi ngày nó thay một cái phải không? Rồi, 3, 2, 1. Xanh thôi. Xanh hả? Trời, mình phải rõ ràng màu xanh gì chứ. Lần nắm tay đầu tiên là ở đâu? Lần nắm tay đầu tiên là... Acoustic cà phê, viết sai chữ code nha. Cái ba đây, bên đây cà phê, bên đây ba. Lúc này nó vẫn là quán acoustic thôi, bây giờ mới là bar. Món ăn yêu thích nhất của vợ bạn là gì? Này nấu. Nào. Lẩu. Lẩu gì? Thì anh đang nhắc spaghetti thì em cứ ghi là spaghetti đi. Đúng rồi, anh chị chia sẻ là lúc nào cũng ăn lẩu hết. Bất cứ nguyên liệu gì chị sẽ nấu lẩu, bởi vì chị rất thích ăn lẩu. Không bao giờ từ chối lẩu mà. Thôi được, quên. Hãy kể 2 điều mà vợ hay cằn nhằn chồng nhất. Kể 2 điều mà vợ hay cằn nhằn chồng nhất à? Hồi sáng đã kể rồi đó. Mãi thôi em có biết chờ chị cằn nhằn điều gì luôn đó. Rồi, xin mời 3, 2, 1, đứa bạn. Hay đi thể thao, chơi thể thao là giống nhau, hay đi câu cá. Ý đây là trồng cây, không quan tâm vợ. Nó nhiều quá. Không, quả đấy là nửa điểm. Nó nhiều quá không biết chia vào cái đoạn nào. Lần đầu tiên hai vợ chồng đi du lịch cùng nhau là ở đâu? À. Chết rồi à. Ở đâu dưới biển nha chị? Ở đâu vùng núi chứ? 1, 2, 3. Trời ơi, cái này Wow. cùng biển rồi mà không cùng. Nha Trang và Đà Nẵng. Ôi, Nha Trang nhở? Đi Nha Trang trước. Nha Trang rồi Đà Nẵng là sao Đà Nẵng vậy? em nào rồi? Chết rồi. Nha Trang trước xong mới đi Đà Nẵng sau. Nha Trang nhở? Món quà đầu tiên chồng tặng vợ là gì? Đầu tiên, Vợ anh ghi ngắn lắm. vợ anh ghi rất ngắn nha. Thấy chưa? Nói ghi ngắn lắm mà. Cái này dài quá rồi. Một bên là son môi và một bên là nước hoa. Tặng nhầm cho ai? Tặng nhầm cho ai? Tặng nhận cho ai? Hồi nãy dẫn cô nào đi Đà Nẵng rồi. Đúng rồi, và tặng son môi. Đấy, còn nước hoa là chị và Nha Trang mới là chị. Hồi xưa là mua nước hoa tặng cho mình lần đầu tiên, sao còn kể là cái em bán nước hoa mà ship sang là còn ở lại chơi mãi. Không chịu về. Không sao. Câu số 7. Món ăn gần đây nhất vợ nói cho chồng là món gì? Vừa xong à. Ừ. Đúng tên nha. Nhưng mà đúng một món nha. Sườn xào chua ngọt. Ê. 3 điểm rưỡi. Em tưởng heo Campuchia. Vợ bạn thích môn thể thao nào nhất? Dễ quá còn gì nữa. Dạ anh ghi ngắn lắm đó. Nào. 1, 2, 3. Nhảy gì cũng được chứ anh. Nhảy hip hop. không Đây, môn nhảy gì? hoặc không. Không được. Nhảy hoặc không gì? Hoặc không môn gì? Hoặc không môn gì? Tên bộ phim gần đây nhất mà hai vợ chồng cùng xem. Chắc là mới xem nha. Nếu mà xem Vợ anh khác viết là ngắn xem lắm với nha. cô khác. Tôi bà đó. Nào. Một ngày trời mưa á. Chị mưa á? Rồi, 1, 2, 3. Đúng rồi. Rồi. Như vậy là ăn 6 điểm rưỡi nhá. Quá xuất Trời sắc. ơi, cái tình yêu của người ta 6 năm thì người ta phải 6 điểm rưỡi. Thì đúng Còn rồi. đây chỉ mới cưới nhau được có 1 năm rưỡi thôi Mà à. ăn 4 điểm rưỡi như thế là bọn em đã đi đã tăng Gấp trọng mấy rồi gì lần. nữa. Đó,
đi chưa? Như vậy là sau đợt hiểu ý nhau thì đa số là bọn mình đều Đều hiểu. quá hiểu ý nhau. Xứng đáng là vợ chồng tuyệt vời. Thử thách tiếp theo là bây giờ chúng ta sẽ phải đổi chéo thành viên. Rồi mình đi dựng lều ra biển chơi thôi. Ra biển chơi thôi, tối nay chúng ta sẽ ngủ ở biển luôn nha anh em. Em cứ yên tâm nhá, Dạ. có thể dựng được tất cả nhiều loại mẫu lều lắm. Em dựng chuồng bò, chuồng gà còn được mà anh. Đấy, thế bây giờ cặp mình là chắc chắn là lều kiểu gì dựng cũng đẹp được rồi. Nhiều khi mình sang trọng mình không cần sân si ý em. Nhưng mà Thanh Trần thì nói là Thanh Trần có khả năng dựng rất là nhiều các lều rồi, Dạ. kinh nghiệm rồi. Dựng chuồng gà, chuồng bò luôn. Nào thể hiện đi em. Ôi những lúc này em chỉ sai chồng em làm thôi. Ví dụ như là ở nhà mà nếu mà có chồng làm được hết cho thì sướng quá rồi còn gì nữa. Dạ đúng, thời gian đầu rất sướng. Rồi sao? Khi có con, mọi thứ trở nên đổi khác. Cái này là cái cửa này. Đây. Ủa mà tại sao của người ta dài không có của mình vậy ta? Em nghĩ là nó như vậy nè. Đó. Những lúc này cảm thấy thật là quý trọng. Quý trọng cái sự xuất hiện của thằng chồng. Tại vì bọn em kiểu bằng tuổi nhau đúng không? Dạ. Quên thời tình hay là kiểu Nhiều thân khi mật em nhau, tưởng nhân em là vật quá, bạn đúng thân chứ không phải là vợ chồng. Nhưng nhỡ đâu đến đi những cái chỗ mà kiểu nghiêm túc mà lại lỡ gọi ra thế thì sao? Thì người ta nhìn mình xong cái cũng là tại tụi em xuất thân là bạn thân nên là cũng quen rồi. Giải thích như thế. Bọn em ấy có hay bị cãi nhau không? Dạ có, hồi xưa cãi nhau là em quýnh chồng em luôn á. Quýnh luôn á hả? Quýnh mà có lần em cầm dao em chém chồng em luôn rồi. Chém chồng em luôn rồi. Căng vậy? Thì em chém xong rồi cái máu đổ quá trời, xong rồi cái nó xuống đó mét mẹ chồng em. Thường thì bên nhà anh thì vợ anh cũng không có quá mạnh tay. Dạ, sao lại nể vợ anh? Thì tại vì là đấy, ví dụ như là lúc căng thẳng mà lúc nào anh bị căng thẳng ấy thì Thỏ đều cảm nhận được cái chuyện đấy, gọi là chủ động nhẹ nước trước ấy. Nhưng mà em nhẹ nước với chồng em thì chồng em là được nước nó lớn tới. Mình phải làm trước thì lần sau người ta cũng sẽ đối xử như thế với mình. Ở đâu chả có căng thẳng, vợ chồng nào mới lấy nhau về nó cũng tung tăng như thế cả. Hồi xưa thì bọn anh ít việc nên là cái việc cãi nhau nó ít lắm. Nhưng mà bây giờ bắt đầu đi làm kinh doanh, tranh luận quá đà. Dạ. Cũng căng hết cả lên. Và như thế chúng tôi đã bị thiếu một... Ủa gì vậy? Chị hiểu biết về vấn đề này không? Sao em bảo em hay? Đây chọt cho mấy cây này hả ta? Đúng rồi, em nghĩ chọt cho mấy cây này. Quá hay chị ơi. Đúng không? Đúng là ấy với cái này không? Dạ, hình như là vậy. Đúng rồi đấy. Chắc có vẻ đúng ấy. Không đúng rồi em ạ. Nên em sẽ tâm sự với chị về vợ em. Vợ em thật sự là yêu thương em, yêu thương gia đình. Em thấy anh Phúc là một người chồng tốt. Về thể thao hay là cái gì cũng không sao, nhưng mà nếu anh Phúc dành cho... Không sao. Anh Phúc là một người rất hay bị stress nhưng anh lại không nói. Sau rồi sẽ đến một lúc nào đấy ông không chịu nổi thì ông ấy sẽ bùng lên. Nhưng mà như thế là một tính không tốt. Dạ. Bởi vì thường là nóng thì phải giải quyết được rõ ràng. Em hiểu rồi. Bên kia đang giảng giải rất nhiều đạo lý. Chị cũng nói nhiều. Anh Phúc luôn luôn bảo chị nói nhiều như thế. Nhưng mà sự thật là nếu mà đúng là nó nói một lần thì nghe lời nó đi, phải nó đỡ nói không? Mà chị em biết là lúc mà em rất là mệt mỏi, ý là muốn ngủ, nhưng mà câu chuyện nó sẽ đi mãi vào trong tiềm thức à? Nhưng mà bình thường ở nhà hai đứa trẻ con có hay đánh nhau không? vợ em thì lâu. Như chị thấy lúc nãy là ví dụ Thanh quay ra đánh như thế, thế là em có hay bị tự ái không? Dạ không, em không bao giờ sợ ai nói này nói nọ, em không có suy diện. Dạ em làm gì ok. Chị cũng hay đánh anh Phúc như vậy. Ở nhà có hay làm việc nhà không? Ví dụ như sửa điện, sửa nước em có làm không? Dạ có chứ. Em luôn là người sửa. Anh Phúc cũng biết sửa nhưng mà thi thoảng anh không sửa không được là anh ấy sẽ cáu. Nó sửa một cái tay cửa vào nhà vệ sinh mà phải đến cả tháng ông mới sửa. Sau đấy lúc ông sửa thì ông ấy mua về mới, sau đó ông sửa hỏng. Thế là ông lại cọ mất cả một buổi. Em Em ngồi ngồi xuống đây. Em ngồi xuống luôn hả? Anh sẽ giữ cho nó cố định lại. Dù không đủ chân nhưng chúng tôi vẫn có cái lều che được một phía. Sao? Đây là cái lều. Em biết đàn ông nghĩ gì mà giống như là kiểu
mỗi lần cãi lộn tức em mới đánh chồng em. Anh có lần bị vợ đánh, nghĩa là vợ kiểu tức quá, có nghĩa là mình kiểu nhây ấy. Thế nên anh mới phải ở nhà anh đi chơi thể thao rất nhiều ấy. Không có nhà bị căng thẳng quá là càng dễ bị cãi nhau, càng hay cãi nhau. Nhưng mà bọn anh thì anh thấy là đấy, vợ là một cái biển cảnh báo ấy cho tất cả những gì mà mình kiểu bị quá sai hay là mình 6 năm rồi anh chưa có overload, chưa có chán gì phải không? Hai người vẫn còn rất là mặn nồng. Đúng rồi, anh thấy thế. Có bí quyết gì không anh? Không, có nghĩa là tự đặt ra cái định nghĩa đấy chứ. Có nghĩa là sẽ không có bị cái cảm giác chán. Con người để mà trưởng thành lên thì mỗi ngày nó đều có cái cảm xúc vui buồn, nó phải đong đầy tất cả các gia vị đấy. Thì em cứ vui mãi thì em sẽ có một cuộc sống Vui lâu quá xong tới khi mà gây lộn xong bắt đầu dễ nản. Chồng em vậy đó, lúc mà hai đứa vui vẻ hòa thuận cái xong tự nhiên mỗi lần gây lộn vậy là cái lại muốn ly dị, muốn xách đồ đi lum lá hết trơn. Em nghĩ chắc sau này chồng em nó lớn trưởng thành chắc ông sẽ suy nghĩ được giống vậy. Còn đấy giờ là cái nó nhận hơi thức trẩu thôi. tre. chậu tre. Thế em đã nói gì ngoài bên đấy đấy? Em chẳng nói gì. Sao em chả nói Đúng gì? không? Sao em Chẳng không có. lắp được lều? Chả có câu chuyện gì. Khánh khen anh là một người đàn ông rất là yêu thương vợ con, rất là chăm lo, quan tâm chăm sóc cho gia đình. Hôm nay nói gì ạ? Nói gì đâu. Trời nói gì đâu? Trời thấy nó qua trời nói gì đâu? Nói gì? Nói vậy thôi, làm cách nào để xếp cái lều này. À thôi thế cái lều lại thôi hả? Không nói gì tới em hả? Không hả? Tốt lắm, em thấy nói nhiều. Được cái nói nhiều hay là bị cái nói nhiều? Được cái nói nhiều. Được phải không? Được có nghĩa là đáng khen thì nên phát huy. Vậy đi. Đúng không? Dạ đúng. Nói đi gì cũng vui mà. Thì bình thường mình đi du lịch mình toàn là hả đi ăn uống tự ấy nhưng mà đâu có làm tự giác làm giống vậy đâu, cái gì cũng có người phục vụ tận răng hết trơn, quen cái thói rồi. Ai? Tụi mình Vợ chứ ai? để chứ ai không nữa nói chuyện gì đó nữa đó. Romana Resort and Spa. Nào. Rồi. Oh my god. Trời ơi. Trời ơi. Ghê Hồi lần đầu tiên thấy một cái chỗ đẹp như luôn á hả? Tối nay chúng ta sẽ làm gì đây? Thật sự thì từ trước tới giờ là đã đi du lịch nhiều rồi, ở nhiều khách sạn, ở nhiều resort, mắc có, rẻ có, nhưng chưa bao giờ có cái này xếp ra đúng nghĩa là củ chăn mật đúng không? Động Đó. phòng. Sắp được ngủ tới đây, được ngủ rồi. Tối nay sẽ làm gì vậy? Ngủ. Tuyệt vời, tuyệt vời. Quá xứng đáng cho một căn phòng để làm trăng mật. Khu vực này là khu vực các bạn có thể sướng được hồ bơi. Tôi hy vọng là nước ở đây cũng sẽ có một chút ấm ấm để ở buổi tối đây cũng vẫn có thể ngâm mình được. Và đặc biệt là buổi sáng khi mà thức dậy thì đã có thể nhảy xuống hồ bơi ngay rồi. Thật là xứng đáng cho một ngày đi quay các bạn ạ. Từ sáng đến giờ đi quay rất là mệt rồi, nhưng mà đúng là đến đây thì Romana Resort đã không làm cho Phúc thất vọng. Anh Phúc thì chỉ có giỏi viết bài hát thôi, nhưng mà bài hát thì sẽ có rất nhiều người nghe và sở hữu nó chứ không phải chỉ cho vợ. Hồi xưa sinh nhật một lần mình đã dựng ra một câu chuyện, có nghĩa là mình cố gắng cãi nhau với cô ấy để cho cô ấy đi ra ngoài chơi với bạn, có nghĩa là lúc bấy giờ thì đang ở Sài Gòn. Cô nào vậy? Thì em đấy, em không nhớ à? Đâu có đi chơi bạn đâu. Có nghĩa là xong rồi vì sao em đi ra ngoài với băng, xong rồi bắt đầu mới từ ngoài quán cà phê trở về còn gì. Đúng Thì có. lúc bấy giờ bắt đầu mới trở về thì bắt đầu mới bước vào trong nhà này, tối om xong rồi nến đi từng bậc đi lên còn gì, em quên à? Đấy là cô khác. Anh đi ra ngoài xong em ở trong phòng và em đi từng bật nến xuống. Hôm đấy là ngày sinh nhật của mình vào đây chơi với cả người yêu. Thì là anh lại bảo là đúng cái buổi tối sinh nhật thì anh kêu là anh có hẹn với bạn đi cà phê mà nhất định là không thể bỏ được. Thế là mới tức quá, thế dụ dỗ nhưng anh vẫn cứ đi.
Thế đến một lúc sau thì lại thấy gõ cửa ra, không mở cửa, không có ai cả. Bắt đầu ông giải nến từ trên đấy là lầu 3 đi xuống đến tận tầng trên. Nhưng mà mở cửa ra thì không thấy người yêu đâu. Thế mình nghĩ hay bây giờ đi lên, mà đi lên nếu mà không đóng cửa thì lỡ có trộm vào thì làm sao. Thế tức là hoàn toàn là anh ấy không có kinh nghiệm về cái việc tạo cái sự lãng mạn đấy. Mà lúc nào anh cũng kể ra là như là có ấy. Mời em. Mời chị. Mời em ngồi đi. Ôi trời ơi. Chào mừng các bạn đã đến với chương trình Gọt Hoa Quả Bên Bể cạnh bơi. hồ. Ngày hôm nay Mới đầu quen thì chọn em là một người tuyệt vời. Đời em chưa từng thấy người đàn ông nào tốt như vậy. Đi ra ngoài nắng là tự lấy tay ché lên trên đầu em. Mà em cắn móng tay bỏ xuống Thanh ơi, bỏ xuống đi em. Xong rồi trò vuốt xuống vậy nè. Tối là người ta đang ngủ ngon mà em kêu là anh ơi em khát nước quá là tự bật dậy giống như một chiếc máy lấy nước cho em uống. Phục vụ em, phục tùng em. Nhưng mà giờ sao vậy? Trời ơi chồng em á chị ơi. Nó mỗi lần nhắc tới nó chán gì đâu. Em cưới nó ai cũng chỉ trích, ai cũng chê bai chồng em. Nhưng mà em nghĩ thôi kệ. Dù sao chồng em cũng tốt mà. cái số. Đúng. Nhưng đôi khi đó là cái duyên cái số đấy. Như chị ở tận Hà Nội mà làm sao lại vướng phải vào đây, vướng vào cái vòng lao lý này. Thấy chồng em khen em lắm hả chị hay là chê em? Chồng em khen. Nhưng mà chị chỉ bảo là không được đánh vợ thôi. À hồi lúc em quýnh nó dữ quá nên nó mới quýnh em. Thế ở nhà thì ai làm việc nhà? Dạ mới đầu là mẹ chồng em làm, không cho em đụng tay đụng chân. Đấy. Xong về sau á thì mướn người làm. Nhưng hồi xưa chị cũng ít nấu ăn lắm. Tại nấu ăn xong rồi không có người dọn cho. Chồng lại bí con vào xem phim. Mình hì hụi ở ngoài rửa bát. Rửa bát xong rồi vào lại đến lượt mình chăm con rồi. Dạ. Không có thời gian mà nghỉ. Nên là những ông chồng thì luôn luôn không thông cảm. Em chỉ buồn chồng em sao không chăm con phụ mẹ cứ ỷ với mẹ chồng ai em cũng chăm thế thôi. ỷ lại nhiều quá. Em thường đánh bia vào em thường xuyên không? Không, em có vợ là em không đi được bia luôn á, vậy em rất là ghen. Thế hả? Dạ. Em nghĩ là nó lỡ về nó cạo đầu luôn. Cái cảnh mà lúc mà vợ em đòi ly dị á, mà cái lý do rất là nhảm luôn. Viết đơn khôn anh, viết đơn là biểu thằng này đánh tôi rất là nhiều, chửi tôi rất là nhiều, em la hết mà đến khi em không quýnh cái nào, toàn chị quýnh em không. Đúng rồi, vậy em đối xử người ta tốt lắm anh. Lúc nào cũng đi chùa từ thiện cái đó. Mời quay qua cái gặp em là đối xử rất là không được như người ta. Em đều nhắn một câu là em luôn đi chùa, em luôn cầu nguyện, ngầm lum la hết, làm từ thiện. Mà em đối xử với chồng em, đối xử với anh như một con chó, như một con chó. Thấy thảm không? Ai cũng phải gặp cái cảnh đấy hết, chả ai là khác ai cả. Tại vì là kể cả lấy chồng lấy vợ thì nó cũng phải đi theo từng giống như bài học ấy. Không phải là ai về một cái cũng hoàn hảo và ai về một cái cũng biết là mình sẽ trở thành một người chồng tốt đẹp luôn. Và một cái vấn đề quan trọng nhất là mình phải hình dung được là những cái câu chuyện đấy nó là những câu chuyện thường ngày, những câu chuyện thường xuyên xảy ra và mình không thể tránh khỏi nó. Vậy nên là sẽ phải tìm phương án để đối phó với nó thôi. Đàn ông mà mình cầm trịch mà, mình đang không làm tốt thì cái đấy mình phải fix lại thôi. Cây hạnh phúc gia đình của mình mà nó gặp vấn đề thì có nghĩa là do cái ông chăm sóc này. Do chồng hết. Do mình là cái người mà chăm sóc nó. Và mình, tất cả những thứ xảy ra như thế là đầu tiên hãy trách mình. Anh thì thường là nghĩ như vậy và anh giải quyết căng thẳng bằng cách như sau. Về cơ bản thì khi mà em căng thẳng thì việc xử lý việc gì cũng học. Đấy, và khi mà em ở trạng thái hưng phấn ấy, thì em xử lý việc gì nó cũng chính xác hơn so với những lúc căng thẳng. Thì anh sử dụng thể thao, anh chơi thể thao nhiều hơn để tạo ra cái cảm hứng đấy, cảm hứng sống, cái sự năng động và sự tích cực, có nghĩa là suy nghĩ tích cực. Khi đấy thì thế nên là cái việc duy trì thể thao hàng ngày của anh nó là một cái thói quen không thể thiếu. Trong cái vấn đề gia đình thì mình vẫn phải để ý cái cảm xúc chung. Anh thì bị mỗi vấn đề là có nghĩa là tại vì đấy dạo này công việc nó nhiều quá, căng thẳng quá thì là vợ mình cũng lo mà bản thân mình cũng lo.
Đấy, xong rồi đi làm về thì đấy, mỗi đứa một cái thiết bị. Hôm nào về mà cảm thấy mà kiểu chán chán tức tức đấy, thì thôi mỗi đứa một cái tài liệu ngồi chơi luôn. Cũng bỏ nhau ra lêu hêu lần luôn. Đấy. Rồi nó có thêm một cái nữa là giống như là vào kinh doanh ấy thì nó sẽ là mọi người cùng thảo luận với nhau không? Thường là vợ anh là hay kiểu giống như là trèo lên luôn mình luôn ấy. Kiểu anh không biết, cái này anh không nên làm như vậy. Nhiều khi mà cãi nhau ở trong xe ô tô là mình cũng tức ấy. Có vấn đề nhỏ xíu không mà vậy em cũng cằn nhằn rất là nhiều. Với mà lái xe muốn không mà cằn nhằn cãi em không lại, em ngồi em cứ ok em không nói gì nhiều. Cái nữa là đang ngồi chung với bạn em đúng không? Chuẩn một phát một bay mất kính rồi không vậy em Đẩy ấy hả? Dạ em Trưởng hả? dạ hay là top một phát một là bay mất kính luôn. Đây ngồi em đang lái xe luôn nha. Đó vậy em vậy đó. Khi mà đạt được cái trạng thái quá tức tối, quá căng thẳng đi thì mới đạt được như thế. Nhưng nếu em để cái tình trạng đấy xảy ra lên mà không có một cái chấn động tâm lý tiếp theo dành cho cô ấy thì cô ấy sẽ quen cái việc đấy. Có nghĩa là sẽ tiếp tục làm như thế. Thế nên bây giờ phải đặt luật ra, ok, dù sai trái hay là dù căng thẳng hay dù như thế nào nữa, một lần nữa mà như vậy là ok, đơn ly dị ra đây, xong, không nói nhiều. Cái lần mà vợ anh bị căng thẳng quá, xong rồi cũng kiểu nhảy vào đấm anh, lao vào cơn hút xé, tránh được. Ok, anh chỉ yêu em 1 năm nữa thôi. Rồi sau 1 năm anh sẽ không yêu em nữa. Đấy, nói thẳng như thế là nếu mà tiếp tục mà trong 1 năm đấy mà đụng chạm như thế nữa thì thôi, dừng luôn, chia tay luôn. Anh đi yêu người mới. Không, bây giờ em là cái lại em chỉ cần nói ra ok em vậy thế ly dị, ok mày thích ly dị mày. Thì đúng là như thế. Nhưng đúng em nói kiểu ấy, em nó kiểu nó chưa ấy, có nghĩa là em phải nghiêm túc với chuyện đấy, có nghĩa là phải nói cho cô ấy để đạt được cái thằng căng thẳng. Không là nếu mà em lùi thì người ta sẽ tiến, còn nếu mà em tiến lên thì người ta sẽ lùi. Bữa nó cũng căng luôn, kêu thôi giờ em gọi mẹ em qua giải quyết đi, anh không chịu đựng nổi cái đâu. Em phải chớp lấy cái thời cơ đấy chứ em, nếu mà em bắt đầu để cho người ta bị lấn tới có nghĩa là cô ấy sẽ tiếp tục ép vào cái tinh thần của em. Thời gian nó hình như vậy, em không yêu em thật lòng. Thì đúng rồi. Mà cái thời gian này gần đây mới yêu em thật lòng. Còn đâu khi mà em đã bị lấn át như thế là em phải chỉnh ngay, nếu không là em sẽ tiếp tục bị như thế. Ví dụ như là có một đợt là ê, anh chọn em hay chọn bóng đá? Thế là anh bực quá, anh kiểu ôm anh tí quăng xuống tí ném xuống dưới từ tầng 1 luôn. Sợ. Có nghĩa là đấy là sau đợt đấy là sợ, không bao giờ dám có một cái cảm xúc mà bị oversize như thế nữa. Xong rồi cho đến thời gian vừa rồi là đấy, bắt đầu kiểu nhiều lần như thế rồi. Cho đến cái lần mà mình biết là nếu mà cứ để tiếp tục giữ cái việc mà quá khích như vậy ấy, thì cô ấy sẽ quen mất. Cô ấy sẽ nghĩ là mình cảm thấy cái chuyện đấy là quá bình thường. Nhưng mà cái đấy nếu mà em cảm thấy ê cái đấy không thể bình thường, cái đấy là một vấn đề rất lớn và mình đã đi sang một bước khác, mình cần phải xử lý một cách chính xác hơn. Đấy, ok, ly dị cái gì, đơn đâu, gọi điện cho ai trước, tôi gọi đây, gọi điện nói luôn. Nên là em phải cầm trịch cái chuyện đấy chứ em không thể để bị cầm trịch được. Sẽ nghe lời anh. Thật. Cứng. Đúng. Mình rất là muốn đi gội đầu vì tóc mình bẩn, nhưng mà chồng chị cũng không thể hiểu được những cái sở thích của phụ nữ. Bởi vì là tóc chị rất là dày. Nên là sẽ có những hôm mà kiểu đi về làm muộn thì sẽ không thể nào mà không muốn là phải cúi đầu xuống ngồi nó như này xong rồi gội hì hục. Thế nhưng mà ông ấy sẽ càu nhau là nếu mà em gội đầu ở nhà thì phòng vệ sinh sẽ rất thơm. Chỉ vì anh Phúc rất là dài dòng trong các văn chương thể hiện. Anh là một trong những người nghệ sĩ mà kiểu như một người nông dân ấy. Sao vậy chị? Rất là thật thà. Trời, cái đức tính nó quá tốt mà chị, giữa những xô bồ. Những người như thế và khi mà lấy gia đình vào rồi lấy vợ thì sẽ lại vẫn kiểu lo cho người khác. Người ta không biết là phân biệt xem là cái nào tốt hơn hay cái nào cần lúc nào. Nói chung lấy chồng sớm thì cũng nhiều người nói lấy chồng sớm chi rồi mốt hối hận mà em. Nhưng mà nó chỉ trẻ con thôi, quan trọng là nó cũng biết đường, có ý chí vươn lên là được. Vươn lên. Như anh Phúc có suốt ngày đi câu cá, chị Dục đi làm còn chả đi nữa là. Nhưng mà có xuyên dẫn con đi chơi không chị? Không. Dẫn đi chơi thì cũng chỉ đi chơi ở chỗ đi bể bơi, xong rồi dẫn nó đi câu cá. Em làm bao nhiêu là em đưa vợ em, cho vợ em xài hết. Thì thế nó không thể phạt tiền được em ạ. Anh chỉ có mỗi đúng một vấn đề là
Khi mà để cho, có nghĩa là ngày xưa thì không bắt vợ đi làm thì suốt ngày ở nhà thì cũng xảy ra rất là nhiều căng thẳng. Thế bây giờ cho đi làm thì lại suốt ngày suy nghĩ về công việc, nên là cũng chả dành cho mình nhiều thời gian. Hay là đi làm về mệt cái xong cũng về lăn ra ngủ luôn, chả nói năng gì. Hoặc là về nhà thì cứ cắm đầu vào cái điện thoại để tìm tiếp thông tin rồi các thứ. Một tuần thì một ngày thì bọn em thì gần như là ở bên nhau bao nhiêu lâu? Full luôn anh. Full luôn à? Dạ. Wow, càng né. Vì anh thấy em đi nhậu đâu, đi nhậu mà sinh nhật nhà chú em đúng không? Mà em biểu ok anh đi sinh nhật nha. Mới vừa ngồi xuống đít nửa tiếng đồng hồ anh ơi, em nói là phải lao đầu về đó. Dính quá, thế thì dính quá. Nhiều khi em có cảm thấy hối hận khi lấy vợ không? Dạ không. Lúc mà cãi nhau thì em thấy chán thiệt. Anh tại vì là bạn bè của anh ấy toàn anh em chưa lấy vợ ấy. Có nhiều khi anh cảm sao mình lấy vợ sớm thế nhỉ? Trong khi ở ngoài kia bao nhiêu là các cô gái xinh rất là xinh, mà tại sao lại lấy vợ sớm thế? Em nghĩ em sẽ về, giờ em thích cũng thích nghe nói nhẹ lắm, là chỉ cần ok em ơi này nọ anh không vừa lòng đã. Sẽ rất là nghe lời từ khi Benny lớn lên. Con trai của em được 6 tháng là bắt đầu giờ em đã yêu thương gia đình và đối xử gia đình thật sự tốt hơn. Nói chung là bữa nay em cảm thấy phải cố gắng. Tại vì em cưới chồng mà em cũng chỉ lo kiếm tiền chứ em không có lo nữ công gia chánh này nọ. Nhưng mà Khánh chị bảo em là em nói nhiều thôi. Nhưng mà chị thấy cái vấn đề nói nhiều đấy nó không phải là vấn đề. Tất cả là tại vì những người đàn ông là không chịu tiếp thu. Không chỉ thích thu đúng rồi, để mình nói hoài, mình nói mình mệt mình. Nghe. Mở miệng thì nó thương vợ mà toàn là bắt cái chuyện vợ ghét là sao? Không hiểu, thật sự không hiểu. Nhưng mà mấy ông mà kể xấu thì chắc là kể đến hết. Nhưng tính ra thì cũng không có cái gì xấu lắm. Mình hả chị? Mình có gì xấu lắm? Mình tức là không có gì xấu lắm. Mình thì làm gì có cái gì xấu, chỉ có chồng thôi. Đúng vậy. Em cũng thấy vậy. Ủa hồi sáng chồng em khen em lắm hả chị? Hay là chê em? Chồng em khen. Nhưng mà chị chỉ bảo là không được đánh vợ thôi. Từ trước giờ em suy nghĩ là thí dụ em không chịu đựng nó nữa thì em sẽ ra đi. Như anh Phúc bảo nếu mà ly dị thì phải quyết định ngay không ạ? Nảy sinh tình cảm ấy. Ủa vậy hả?